Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích rất là hay. Và câu chuyện cổ tích được mang tên Sự tích ngày Tết. Các bé cùng lắng nghe nha. Ngày xưa, con người chưa biết tính thời gian, chưa biết tính tuổi của mình. Ở nước nọ, có một ông vua nổi tiếng là thông minh và tài đức. Đất nước của ông thanh bình, dân tình no ấm. Một lần, nhân dịp vui, nhà vua nảy ý định ban thưởng cho người già nhất ở trong nước. Nhưng chẳng làng nào chọn được người già nhất nước. Thấy vậy, nhà vua liền phái một đoàn sứ giả đi tìm các vị thần để biết hỏi cách biết người già nhất. Vâng lệnh vua, đoàn sứ giả lên đường. Vị thần đầu tiên họ gặp là thần sông. Thần sông mặc áo trắng, tóc mềm như nước. Nghe sứ giả hỏi, bèn lắc đầu trả lời: Ta ở đây đã lâu, nhưng chưa bằng mẹ ta. Hãy đến hỏi mẹ ta. Mẹ của ta là biển cả. Thần biển mặc áo xanh biếc đang ru con bằng những lời sóng vỗ. Được hỏi, thần biển chỉ tay lên ngọn núi xa xa và nói: Hãy hỏi thần núi, thần còn sinh ra trước cả ta. Khi ta lớn lên thì thần núi đã già rồi. Đoàn sứ giả lại lặn lội đến gặp thần núi da xanh. Vì rêu bám cũng lắc đầu chỉ tay lên trời: Hãy đến hỏi thần mặt trời. Lúc ta mới chào đời, ta đã phải nhắm nghiền mắt vì nắng của thần. Thần mặt trời còn có trước cả ta. Làm sao đến được chỗ của thần mặt trời? Đoàn sứ giả thất vọng quay về. Đến một khu rừng, họ gặp một bà lão nét mặt buồn rầu, ngồi chăm chú trước cây hoa đào. Đoàn sứ giả đến gần và hỏi: Thưa cụ, tại sao cụ lại ngồi đây? Bà lão mới trả lời: Tôi đến đây để hái hoa anh đào. Thời trước con tôi đi xa, cây đào này đang nở hoa. Bây giờ mỗi lần hoa đào nở, tôi lại ra hái một bông hoa để về nhớ đến con tôi. Một ý nghĩ vụt lóe lên. Đoàn sứ giả xin phép bà lão trở lại kinh đô. Họ tâu lên vua việc gặp bà lão hái hoa đào tính thời gian chờ con. Nhà vua vốn thông minh nên nghĩ ra cách tính tuổi của con người. Cứ mỗi lần hoa đào nở thì tính 1 tuổi. Sau này người ta mới biết 12 lần trăng tròn rồi lại khuyết, hoa đào mới nở 1 lần. Lại kể về chuyện của nhà vua. Sau khi tìm được cách tính tuổi, ông rất vui mừng, cảm động và nhớ đến bà lão hái hoa đào. Nhà vua truyền cho thần dân cả nước, mỗi lần hoa đào nở được mở hội 3 ngày 3 đêm. Những ngày vui ấy sau này người ta gọi là Tết. Phong tục ấy còn truyền mãi đến bây giờ. Và đó chính là sự tích về ngày Tết đó các bé. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi. Nếu các bé muốn nghe những câu chuyện mới hay hơn nữa thì hãy đăng ký kênh của Ba Bông Bự nha. Xin chào và hẹn gặp lại.